Phùng Thiệu Phong không hiểu Triệu Lệ Dĩnh, em thích anh, muốn ở bên anh hay muốn kết hôn với anh, quá khứ ngọt ngào và hạnh phúc trong một buổi phỏng vấn gần đây. Phùng Thiệu Phong bất ngờ bộc bạch, anh thật sự không hiểu, em thích anh, muốn ở bên anh, hay chỉ là muốn kết hôn với anh. Câu nói ấy, ngắn gọn nhưng như mũi dao xoáy vào trái tim khán giả. Nó không chỉ là lời tự sự về mối tình đã qua, mà còn là nỗi hoang mang của một người đàn ông từng trải qua hạnh phúc rồi lại đánh mất chính điều quý giá nhất đời mình. Khán phòng lặng đi, rồi vỡ òa trong những tiếng xì xào. Ai nấy đều hiểu, đối tượng mà Phùng Thiệu Phong nhắc đến không ai khác ngoài Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng cùng anh viết nên một đoạn tình yêu đầy ngọt ngào, cũng là người khiến anh day dứt suốt những năm tháng qua. Trở lại những năm tháng trước, khi cả hai còn đứng chung trên phim trường, Triệu Lệ Dĩnh là nữ diễn viên chăm chỉ, với đôi mắt sáng và nụ cười hồn nhiên. Phùng Thiệu Phong người đàn ông chín chắn, từng trải lại giàu kinh nghiệm trong giới giải trí. Họ gặp nhau không phải trong bữa tiệc xa hoa, cũng chẳng phải giữa sự sắp đặt của truyền thông, mà là trên phim trường đầy bụi bặm, ánh đèn chiếu rọi cùng những ngày quay dài đằng đẵng. Ban đầu chỉ là những câu thoại trao đổi, rồi sau đó ánh mắt chạm nhau, tiếng cười vang vọng, sự quan tâm nhỏ bé mà chân thành. Tình cảm ấy nảy nở như một mầm cây trong gió xuân, tự nhiên, không gượng ép. Khi chưa bị ống kính săn đuổi, họ từng có những ngày tháng giản dị, một bữa cơm tối vội vàng trong quán ăn nhỏ, một buổi dạo phố không ai nhận ra, hay những tin nhắn ngắn gọn nhưng tràn đầy nhớ nhung. Phùng Thiệu Phong từng kể, khoảnh khắc tôi thấy cô ấy cười trong bộ váy trắng, tôi nghĩ có lẽ đây chính là người phụ nữ của đời mình. Triệu Lệ Dĩnh thì từng thú nhận với bạn bè, anh ấy làm em cảm thấy an toàn, dù ở bất cứ nơi đâu. Đó là những ngày tháng mà họ không cần nghĩ đến tương lai quá xa, chỉ cần hiện tại có nhau đã đủ hạnh phúc. Nhưng rồi, như bất kỳ câu chuyện tình nào khác, khi bước ra khỏi màn ảnh và đi vào đời thực, tình yêu bắt đầu đối diện với muôn vàn thử thách. Có lúc, Triệu Lệ Dĩnh chỉ mong được ở bên cạnh người đàn ông cô yêu, đơn giản như bao đôi tình nhân khác. Nhưng Phùng Thiệu Phong, với sự trưởng thành và kỳ vọng từ gia đình, lại đặt câu hỏi lớn hơn, liệu có nên tiến tới hôn nhân? Em chỉ thích anh thôi, hay em thật sự muốn kết hôn với anh? Câu hỏi ấy, anh từng nhiều lần thốt ra. Triệu Lệ Dĩnh im lặng, bởi cô chưa kịp tìm ra lời giải. Đôi khi, sự im lặng ấy lại khiến Phùng Thiệu Phong thêm bối rối. Dù còn những hoang mang, cả hai vẫn bước vào hôn nhân. Ngày công bố tin kết hôn, cả làng giải trí hoa ngữ bùng nổ. Họ trở thành cặp đôi trong mơ, một câu chuyện cổ tích giữa đời thực. Triệu Lệ Dĩnh xinh đẹp trong bộ váy cưới, ánh mắt sáng lấp lánh niềm tin. Phùng Thiệu Phong nắm chặt tay cô, hứa sẽ che chở và đồng hành. Những ngày đầu sau kết hôn, hạnh phúc như vỡ òa. Họ có con trai minh chứng ngọt ngào nhất cho tình yêu. Trong mắt công chúng, gia đình ba người ấy thật trọn vẹn. Nhưng hạnh phúc chưa bao giờ là điều dễ dàng, bận rộn công việc, áp lực truyền thông, khác biệt trong quan điểm sống, tất cả dần tạo ra khoảng cách. Có khi, Phùng Thiệu Phong trở về nhà, thấy vợ lặng lẽ ngồi đọc kịch bản, mắt thẫn thờ. Anh muốn hỏi, em có hạnh phúc không? Nhưng lại sợ nghe câu trả lời. Triệu Lệ Dĩnh cũng vậy, nhiều lúc tự hỏi, mình yêu anh ấy, muốn ở bên anh ấy, hay chỉ vì trách nhiệm của hôn nhân mà phải ở lại? Câu hỏi ấy, không ai dám nói thành lời. Và rồi, khi tất cả chỉ còn lại là quá khứ, Phùng Thiệu Phong mới dám thẳng thắn nói ra, anh không hiểu, em thích anh, em muốn ở bên anh, hay em thật sự muốn kết hôn với anh? Nếu như em chỉ muốn ở bên anh, có lẽ chúng ta sẽ không phải rời xa nhau nhanh đến thế. Khán giả rơi nước mắt, bởi họ hiểu rằng đó là lời thổ lộ muộn màng. Một lời mà lẽ ra nên nói từ rất lâu, khi tình yêu vẫn còn trọn vẹn. Dù đã chia tay, nhưng ký ức về tình yêu ngọt ngào ấy vẫn còn. Những khoảnh khắc hạnh phúc, những nụ cười, những lần nắm tay, tất cả trở thành một phần ký ức đẹp đẽ trong lòng cả hai. Với khán giả, câu chuyện tình Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh không chỉ là một mối tình showbiz, nó là minh chứng rằng tình yêu, dù có đi đến đâu, vẫn để lại dấu ấn không thể phai mờ. Còn với họ, có lẽ đến cuối cùng, câu hỏi ấy, em thích anh, muốn ở bên anh hay muốn kết hôn với anh, vẫn mãi không có đáp án. Nhưng tình cảm chân thành mà họ từng dành cho nhau sẽ mãi là hồi ức đẹp không ai có thể phủ nhận. Trong một buổi giao lưu với khán giả gần đây, MC bất ngờ nhắc đến câu nói nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong, anh không hiểu, em thích anh, em muốn ở bên anh, hay em muốn kết hôn với anh? Cả khán phòng im lặng, tất cả ánh mắt đều hướng về Triệu Lệ Dĩnh. Cô thoáng khựng lại, bàn tay nắm chặt micro, đôi mắt long lanh. Một lúc sau, bằng giọng nói run rẩy nhưng kiên định, cô trả lời, nếu ngày đó anh hỏi em, thì câu trả lời của em luôn là, em thích anh, em muốn ở bên anh, và em cũng muốn kết hôn với anh, không phải chọn một trong ba, mà là tất cả, bởi vì em yêu anh thật sự. Lời nói ấy khiến khán phòng lặng đi rồi bật khóc, người hâm mộ ngồi dưới không kìm được xúc động, còn trên gương mặt Triệu Lệ Dĩnh, những giọt nước mắt rơi xuống lấp lánh dưới ánh đèn. Nhiều người nhận ra, tình yêu giữa họ chưa bao giờ tắt.
Dù hôn nhân đã đổ vỡ, nhưng cảm xúc vẫn còn nguyên vẹn. Những gì đã qua chỉ là sự chênh lệch trong cách thể hiện, là những khoảng cách do công việc, do hiểu lầm, do áp lực của dư luận tạo ra. Phùng Thiệu Phong ngồi lặng lẽ xem lại đoạn video ấy, trong đôi mắt anh, ánh sáng ấm áp như ngày xưa dường như trở lại. Anh mỉm cười, nụ cười vừa hạnh phúc vừa nuối tiếc, như muốn nói, thì ra chúng ta vẫn yêu nhau như thế, chỉ là đi lạc mất nhau trên con đường dài. Khán giả không ai biết họ có cơ hội hàn gắn hay không, nhưng chỉ cần nghe được câu trả lời ấy, người ta đã tin rằng tình yêu của họ vẫn còn nguyên giá trị. Trong lòng công chúng, chuyện tình Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh giờ đây không chỉ là một câu chuyện tình yêu sóng gió, nó đã trở thành bản tình ca về sự chân thành, về những nuối tiếc và hy vọng. Ai đó đã viết dưới phần bình luận, không quan trọng là họ có quay lại hay không, chỉ cần biết rằng, trong tim họ, người kia mãi mãi là một phần không thể thay thế. Sau buổi giao lưu, đoạn video Triệu Lệ Dĩnh rơi nước mắt và trả lời câu hỏi năm xưa nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội, ai nấy đều cảm động, nhưng có một người im lặng xem đi xem lại, đó là Phùng Thiệu Phong. Vài ngày sau, trong một sự kiện thời trang lớn ở Bắc Kinh, hai người tình cờ gặp lại nhau, cả khán phòng náo nhiệt, nhưng khi ánh mắt họ chạm nhau, không gian như lắng đọng lại. Triệu Lệ Dĩnh ngập ngừng, còn Phùng Thiệu Phong bước tới, nở một nụ cười nhẹ. Anh đã nghe câu trả lời của em rồi, anh rất vui, vì cuối cùng cũng hiểu rõ trái tim em. Triệu Lệ Dĩnh cúi đầu, gương mặt đỏ ửng, cô không nói gì, chỉ khẽ gật đầu. Khi sự kiện kết thúc, cả hai ra về gần như cùng lúc. Phùng Thiệu Phong lặng lẽ đi bên cạnh, che chắn cho Triệu Lệ Dĩnh giữa đám đông phóng viên. Một khoảnh khắc ngắn ngủi nhưng tràn đầy ấm áp, khiến mọi người xung quanh như được chứng kiến một mảnh ghép ký ức xưa đang trở lại. Một phóng viên tinh ý chụp được tấm ảnh, Phùng Thiệu Phong bước phía ngoài, tay che chắn, còn Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười nhẹ nhàng. Tấm ảnh ấy lan truyền mạnh mẽ, với tiêu đề phải chăng thời gian đã xóa đi những khúc mắc, để tình yêu một lần nữa được dịu dàng hồi sinh. Vài ngày sau, người ta còn bắt gặp cả gia đình ba người cùng xuất hiện tại một quán ăn nhỏ. Hướng Tường con trai họ chạy tung tăng vui vẻ, trong khi cha mẹ ngồi đối diện nhau, thỉnh thoảng trao đổi ánh nhìn. Đứa trẻ ngây thơ nói, ba mẹ ơi, lần sau mình cùng đi chơi công viên nhé. Khoảnh khắc ấy, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều bật cười. Nụ cười của họ như xóa nhòa mọi khoảng cách từng có, khiến khán giả tin rằng, có lẽ một mái ấm trọn vẹn vẫn còn chờ ở phía trước. Cư dân mạng để lại vô số bình luận, hãy cho nhau thêm một cơ hội, vì rõ ràng họ vẫn còn yêu nhau. Hướng Tường chính là cầu nối tuyệt vời nhất để cha mẹ trở về bên nhau. Tình yêu thật sự có thể đi vòng quanh, nhưng cuối cùng vẫn tìm thấy nhau. Kết thúc câu chuyện, công chúng không chỉ thấy được sự day dứt mà còn cảm nhận được tia sáng hy vọng. Tình yêu của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, sau bao giông bão, vẫn còn cơ hội được viết tiếp một chương mới dịu dàng và viên mãn hơn.